chứng kiến những chiếc xe ben nhé đang chuẩn bị dừng ở đây. Ngon rồi. Đổ thôi chứ không tiến được ra. Ừ. Đa mạnh vào. Nhanh vào. Ôi, ui giời, đã chết rồi. Lấy xe không nó khác rồi, có tải nó khác. Chỗ này phải chưa hơn chục khối đấy, mười mấy 20 khối đấy. Mạnh như thế nào? Không làm gì được. Dãy rồi, dãy rồi. Cái đổ mẹ trên này không này. Đổ mẹ đây, Sao đổ mẹ đây? Hưng về có cái xẻng không? Đâu, hót cái chân này cho nó không mắc nó ra ngay. Cái nào cái này chỉ đào cái chân này nó ra ngay. Có cái này nó càng dãy được càng phụt. Quá sỏ. Dây thế mà ra được. Cầu to mà. Trục máy bị ấy này. Trục máy này bị dơ này. Đây này, chân máy này, máy nó rung đấy. Nó cứ bận máy tập. rung đấy à? Ừ, rung máy đó, máy nó tập. Cầm mình quay cái tao ga thử chút nữa quay. Con này lốp nó chọc đầu rồi. Nó chọc quá nó bám. Nhưng mà em lấy cái xẻng hất cái này ra bây giờ kìa. Xẻng ở đâu? Có cái xẻng Ở trên kia nãy phải đi mượn cuốc. Ví dụ là có cái xẻng này em bới này ra, bới đằng sau ra thì còn có lùi. Chỉ cần bới đằng trước là ra được. Chứ mới một phần là nó chọc thôi chứ còn cái này không đến nỗi gì để mà lầy nhanh như này. Không căn bản năm nay cái đất này nó yếu anh, chìm cái một khi chìm cái là mình nâng ben lên xong mình cố tiến lùi phát ra. Còn là mình tiến ra tiến vào nó chặt được phát giống luôn. Cứu hộ cái xe này. Na đường.